Có một điều mà rất nhiều người ngại nói ra, nhưng lại âm thầm suy nghĩ mỗi ngày, đó là khi bước qua tuổi 40, 50, liệu phụ nữ còn nhu cầu gần gũi không? Và nếu còn, thì nên bao nhiêu lần, mỗi tuần là hợp lý? Có phải càng nhiều thì càng tốt, càng chứng tỏ mình còn trẻ, còn lửa, hay thực tế lại hoàn toàn khác? Sự thật là không có một con số cố định cho tất cả mọi người, nhưng có những nguyên tắc rất quan trọng. Nếu hiểu đúng, bạn không chỉ giữ được sự gắn kết trong hôn nhân, mà còn giữ được sức khỏe, cảm xúc và cả sự tự tin của chính mình. 1. Không có con số chuẩn, chỉ có sự phù hợp. Rất nhiều phụ nữ khi bước vào độ tuổi trung niên thường mang trong mình một câu hỏi khó nói, rằng liệu mình còn bình thường không khi nhu cầu thay đổi, lúc nhiều lúc ít, lúc muốn lúc không. Và rồi họ bắt đầu đi tìm một con số gọi là chuẩn để so sánh, để tự đánh giá chính mình. Nhưng sự thật là trên đời này không hề tồn tại một con số nào có thể áp dụng cho tất cả phụ nữ. Bởi mỗi người là một cơ thể khác nhau, một hoàn cảnh sống khác nhau, một trạng thái cảm xúc khác nhau. Và đặc biệt khi tuổi tác tăng lên thì sự khác biệt ấy lại càng rõ rệt hơn bao giờ hết. Có người ở tuổi 45 vẫn cảm thấy mình tràn đầy năng lượng, vẫn mong muốn sự gần gũi 2 đến 3 lần mỗi tuần và cảm thấy hoàn toàn thoải mái, hạnh phúc với điều đó. Nhưng cũng có người ở cùng độ tuổi ấy lại chỉ cần một lần mỗi tuần, thậm chí vài tuần một lần vẫn thấy đủ, vẫn thấy ấm áp và không hề thiếu thốn. Và cả hai trường hợp đó đều hoàn toàn bình thường. Không ai đúng hơn ai, không ai yếu hơn ai, bởi điều quan trọng chưa bao giờ nằm ở con số, mà nằm ở cảm giác bên trong của chính người phụ nữ. Khi cơ thể bước qua những giai đoạn như tiền mãn kinh hay mãn kinh, nội tiết tố bắt đầu thay đổi. Nhịp sinh học cũng không còn giống như trước, cảm xúc trở nên sâu hơn nhưng cũng nhạy cảm hơn. Và nhu cầu gần gũi vì thế mà không còn mang tính bản năng mạnh mẽ như tuổi trẻ, mà chuyển dần sang sự chọn lọc, tinh tế và phụ thuộc rất nhiều vào cảm xúc, vào sự kết nối với người bạn đời. Có những ngày bạn cảm thấy muốn được ôm ấp, muốn được gần gũi, nhưng cũng có những ngày bạn chỉ muốn được nghỉ ngơi, được yên tĩnh, và điều đó hoàn toàn không có gì sai cả. Điều đáng nói là rất nhiều phụ nữ lại vô tình tạo áp lực cho chính mình khi nghe người khác chia sẻ. Khi đọc đâu đó, những con số như 2 lần mỗi tuần là lý tưởng hay duy trì đều đặn sẽ giữ lửa hôn nhân. Rồi bắt đầu so sánh, bắt đầu lo lắng rằng nếu mình không đạt được như vậy thì có phải là mình đang thiếu, đang có vấn đề hay không. Nhưng họ không nhận ra rằng những con số đó chỉ mang tính tham khảo, không phải tiêu chuẩn để đánh giá giá trị của một người phụ nữ hay chất lượng của một cuộc hôn nhân. Sự phù hợp ở đây không chỉ là phù hợp với cơ thể, mà còn là phù hợp với hoàn cảnh sống, với sức khỏe, với tâm trạng và cả với người bạn đời của mình. Có những cặp đôi dù tần suất không nhiều, nhưng lại rất hạnh phúc vì mỗi lần gần gũi đều là sự kết nối thật sự, đầy đủ cảm xúc, không vội vàng, không gượng ép, còn hơn rất nhiều so với những cặp đôi duy trì tần suất cao nhưng thiếu sự đồng điệu, thiếu sự thấu hiểu, khiến mọi thứ dần trở thành thói quen, máy móc, thậm chí là áp lực vô hình. Một người phụ nữ trưởng thành sẽ dần hiểu rằng cơ thể mình không phải là một chiếc máy để hoạt động theo lịch cố định, mà là một thế giới sống động luôn thay đổi theo từng giai đoạn, từng cảm xúc, từng trải nghiệm. Và điều khôn ngoan nhất không phải là cố ép mình theo một con số nào đó, mà là học cách lắng nghe bản thân, cảm nhận xem khi nào mình thật sự muốn, khi nào mình cần nghỉ ngơi, khi nào mình cần sự gần gũi không chỉ về thể xác mà còn về tinh thần. Bởi cuối cùng, điều giữ cho một mối quan hệ bền vững không phải là bao nhiêu lần mỗi tuần, mà là mỗi lần đó có đủ yêu thương hay không, có đủ sự trân trọng hay không, và có khiến cả hai cảm thấy gần nhau hơn hay không. Nếu câu trả lời là có, thì dù là một lần hay nhiều lần, nó vẫn là đúng. Còn nếu câu trả lời là không, thì dù có cố gắng bao nhiêu lần đi nữa, cũng không thể gọi là phù hợp. Và đó chính là lý do vì sao, thay vì đi tìm một con số chuẩn cho tất cả mọi người, điều quan trọng nhất mà mỗi phụ nữ nên làm là tìm ra con số phù hợp với chính mình. Một con số không khiến bạn mệt mỏi, không khiến bạn áp lực, mà khiến bạn cảm thấy nhẹ nhàng, tự nhiên và thật sự hạnh phúc. 2. Càng nhiều không đồng nghĩa càng tốt. Có một suy nghĩ âm thầm nhưng rất phổ biến, rằng càng duy trì tần suất gần gũi nhiều thì hôn nhân càng bền chặt, rằng càng nhiệt bao nhiêu thì tình cảm càng sâu bấy nhiêu, và vì thế không ít phụ nữ, đặc biệt khi bước vào độ tuổi trung niên, đã vô thức ép mình phải theo kịp một nhịp độ nào đó, chỉ để chứng minh rằng mình vẫn còn hấp dẫn, vẫn còn đủ lửa, vẫn còn giữ được người đàn ông bên cạnh mình. Nhưng chính trong sự cố gắng ấy lại tiềm ẩn một sự mệt mỏi mà họ không dám thừa nhận. Cơ thể của phụ nữ không giống như một chiếc công tắc có thể bật lên bất cứ lúc nào. Đặc biệt khi tuổi tác tăng lên, mỗi lần gần gũi không chỉ là câu chuyện thể chất mà còn là sự kết hợp của cảm xúc, sức khỏe, tâm trạng và cả sự sẵn sàng từ bên trong.
Nếu thiếu đi một trong những yếu tố đó, thì dù có cố gắng bao nhiêu, trải nghiệm ấy cũng khó có thể trọn vẹn, thậm chí còn để lại cảm giác trống rỗng, hụt hẫng sau đó. Có những người phụ nữ vẫn âm thầm chịu đựng, vẫn cố gắng chiều theo tần suất cao của bạn đời, dù cơ thể mình đã lên tiếng mệt mỏi. Họ nghĩ rằng đó là cách để giữ gìn hạnh phúc, để tránh những rạn nứt không đáng có. Nhưng họ không nhận ra rằng khi sự gần gũi không còn xuất phát từ mong muốn thật sự, mà trở thành một nghĩa vụ, một sự gồng mình, thì chính nó lại là thứ âm thầm bào mòn cảm xúc, khiến khoảng cách giữa hai người ngày càng lớn hơn. Càng nhiều nhưng không có cảm xúc thì chỉ là sự lặp lại vô hồn. Càng nhiều nhưng không có sự kết nối thì chỉ là khoảng cách được che giấu. Càng nhiều nhưng không có sự tự nguyện thì sớm muộn cũng biến thành áp lực. Và điều nguy hiểm nhất không phải là cơ thể mệt mỏi, mà là trái tim bắt đầu nguội lạnh. Phụ nữ trưởng thành không còn tìm kiếm sự nhiều theo kiểu bản năng như thời tuổi trẻ, mà họ cần một sự chạm đến sâu hơn. Cần cảm giác được nâng niu, được thấu hiểu, được chuẩn bị về mặt cảm xúc trước khi bước vào sự gần gũi. Nếu thiếu đi điều đó, thì dù tần suất có dày đặc đến đâu, cũng không thể lấp đầy được khoảng trống bên trong. Có những cuộc hôn nhân bề ngoài vẫn rất đều đặn, nhưng bên trong lại thiếu đi sự kết nối thật sự. Mỗi lần gần gũi chỉ diễn ra như một thói quen, một lịch trình lặp lại, không còn sự mong chờ, không còn sự rung động, và rồi một ngày, người phụ nữ bắt đầu cảm thấy xa lạ ngay chính trong vòng tay của người đàn ông mà mình từng rất yêu. Ngược lại, có những cặp đôi không cần quá nhiều lần trong một tuần, nhưng mỗi lần đều là một khoảnh khắc đáng nhớ, là sự hòa quyện của cảm xúc, là sự sẻ chia không lời, là khi cả hai thật sự hiện diện vì nhau. Và chính những lần ít, nhưng chất ấy lại nuôi dưỡng tình cảm lâu dài, bền vững hơn bất kỳ con số nào. Sự thật mà nhiều người ngại đối diện là không phải cứ làm nhiều là giữ được người, không phải cứ duy trì tần suất cao là giữ được hạnh phúc. Đôi khi chính việc cố gắng quá mức lại khiến người phụ nữ đánh mất chính mình, đánh mất cảm xúc thật, và dần dần đánh mất luôn cả sự khao khát vốn rất tự nhiên bên trong. Một người phụ nữ khôn ngoan không đo lường giá trị của mình bằng số lần gần gũi trong tuần, mà bằng cảm giác sau mỗi lần ấy, mình có thấy hạnh phúc không, có thấy được yêu thương không, có thấy cơ thể và tâm hồn mình được lấp đầy hay không. Bởi cuối cùng, điều giữ lửa không phải là bao nhiêu lần, mà là mỗi lần như thế nào, không phải là tần suất, mà là chất lượng, không phải là cố gắng để nhiều hơn, mà là biết dừng lại đúng lúc để mọi thứ vẫn còn nguyên giá trị. Và nếu có một điều mà phụ nữ nhất định phải hiểu khi bước qua những năm tháng trưởng thành, thì đó chính là đừng bao giờ đánh đổi sự thoải mái và cảm xúc thật của mình chỉ để chạy theo một con số. Bởi hạnh phúc không nằm ở việc bạn làm điều đó bao nhiêu lần trong một tuần, mà nằm ở việc mỗi lần đó có khiến bạn thật sự muốn hay không. 3. Chất lượng quan trọng hơn số lần. Khi còn trẻ, người ta dễ bị cuốn vào những con số, bao nhiêu lần trong một tuần, bao nhiêu lần trong một tháng. Như thể tình yêu có thể được đo đếm bằng tần suất, nhưng khi phụ nữ bước qua những năm tháng trưởng thành, họ dần nhận ra một sự thật rất sâu sắc, rằng điều họ cần không còn là nhiều hơn, mà là đúng hơn, không còn là sự lặp lại vội vàng, mà là một khoảnh khắc thật sự chạm đến trái tim. Bởi với phụ nữ lớn tuổi, mỗi lần gần gũi không chỉ là sự tiếp xúc của cơ thể, mà là sự giao thoa của cảm xúc, là nơi họ cảm nhận được mình có được yêu thương hay không, có được trân trọng hay không, có được nâng niu như một người phụ nữ đúng nghĩa hay không. Nếu thiếu đi những điều đó, thì dù có gần nhau bao nhiêu lần đi nữa, bên trong họ vẫn là một khoảng trống không thể lấp đầy. Một ánh mắt đủ dịu dàng trước khi chạm vào. Một lời hỏi han đúng lúc. Một cái ôm không vội vàng. Đôi khi lại có giá trị hơn tất cả những gì diễn ra sau đó. Phụ nữ không cần một người đàn ông chỉ biết bắt đầu, họ cần một người biết chuẩn bị bằng sự quan tâm, bằng cảm xúc, bằng sự tinh tế đủ để khiến họ cảm thấy an toàn và được dẫn dắt một cách nhẹ nhàng. Bởi khi trái tim đã mở ra, thì cơ thể sẽ tự nhiên đón nhận, còn nếu cảm xúc chưa sẵn sàng, thì mọi sự vội vàng chỉ khiến họ khép lại nhiều hơn. Có những người đàn ông không hiểu điều đó, họ nghĩ rằng chỉ cần duy trì tần suất là đủ, rằng cứ đều đặn là sẽ giữ được lửa, nhưng họ không nhận ra rằng phụ nữ không nhớ bao nhiêu lần. Họ nhớ cảm giác của lần đó, họ nhớ mình đã được yêu như thế nào, đã được trân trọng ra sao. Và chính ký ức cảm xúc ấy mới là thứ khiến họ muốn quay lại, muốn gần gũi thêm một lần nữa. Một lần nhưng sâu sắc, có thể ở lại trong tâm trí rất lâu. Một lần nhưng hời hợt, có thể bị quên ngay sau khi kết thúc. Đó là sự khác biệt mà không phải ai cũng đủ tinh tế để nhận ra. Khi chất lượng được đặt lên hàng đầu, mỗi lần gần gũi không còn là một hành động mang tính thói quen, mà trở thành một hành trình cảm xúc, nơi cả hai cùng chậm lại, cùng lắng nghe nhau, cùng cảm nhận từng thay đổi nhỏ nhất của đối phương.
Và chính trong những khoảnh khắc ấy, sự kết nối mới thật sự được hình thành, không phải trên cơ thể, mà là trong tâm hồn. Và điều đặc biệt là khi phụ nữ được chạm đến đúng cách, họ không cần nhiều, nhưng họ sẽ muốn nhiều hơn. Không phải vì nhu cầu bản năng, mà vì họ tìm thấy niềm vui, sự bình yên và cảm giác được yêu thương trong đó. Đó là một sự khao khát rất khác, sâu hơn, tinh tế hơn và bền vững hơn rất nhiều. Ngược lại, nếu mỗi lần chỉ là sự vội vàng thiếu cảm xúc, thiếu sự quan tâm, thì dù có lặp lại bao nhiêu lần, cũng chỉ khiến họ dần xa cách, dần mất đi hứng thú, thậm chí là né tránh, không phải vì họ không còn nhu cầu, mà vì họ không còn tìm thấy ý nghĩa trong những lần gần gũi đó nữa. Đến một lúc nào đó, điều phụ nữ thật sự cần không phải là nhiều lần hơn, mà là một lần đúng nghĩa. Một lần khiến họ cảm thấy mình vẫn được yêu như thuở ban đầu, vẫn được nâng niu như một người phụ nữ đáng trân trọng, vẫn được nhìn bằng ánh mắt có cảm xúc, chứ không phải là một thói quen đã quá quen thuộc. Và khi điều đó xảy ra, chỉ một lần thôi cũng đủ để họ nhớ rất lâu, đủ để họ mỉm cười một mình, đủ để họ cảm thấy hạnh phúc theo một cách rất lặng lẽ nhưng rất sâu sắc. Bởi cuối cùng, tình yêu không nằm ở số lần ta chạm vào nhau, mà nằm ở cách ta chạm vào trái tim của nhau bao nhiêu lần trong từng khoảnh khắc đó. Và một người phụ nữ trưởng thành sẽ luôn chọn chất lượng, bởi họ hiểu rằng chỉ khi cảm xúc được lấp đầy, thì mọi con số mới thật sự có ý nghĩa. Cuối cùng, sau tất cả những con số, những so sánh, những áp lực vô hình mà phụ nữ tự đặt lên mình, có lẽ điều quan trọng nhất vẫn là một câu hỏi rất đơn giản: bạn có thật sự hạnh phúc sau mỗi lần gần gũi hay không? Không phải càng nhiều là càng tốt. Không phải ai cũng phải giống ai. Và cũng không có một khuôn mẫu nào đủ đúng để áp vào tất cả phụ nữ trên thế giới này. Chỉ có một điều duy nhất là đúng, đó là khi bạn cảm thấy được yêu, được trân trọng, được nâng niu cả về thể xác lẫn cảm xúc, thì dù là một lần hay nhiều lần, nó vẫn là đủ, vẫn là trọn vẹn, vẫn là ý nghĩa. Phụ nữ lớn tuổi không mất đi khao khát, họ chỉ không còn chấp nhận những điều hời hợt, họ cần sự sâu sắc hơn, tinh tế hơn và thật hơn. Họ không cần nhiều để chứng minh điều gì với ai, họ chỉ cần đúng để cảm thấy mình vẫn đang sống, vẫn đang yêu và vẫn xứng đáng được yêu. Vì vậy, đừng chạy theo con số. Đừng so sánh mình với bất kỳ ai. Và cũng đừng ép bản thân phải nhiều hơn khi trái tim bạn không thực sự muốn. Hãy chọn đủ, nhưng là đủ đầy cảm xúc. Hãy chọn ít, nhưng là ít mà sâu sắc. Hãy chọn những khoảnh khắc khiến bạn mỉm cười sau đó, chứ không phải khiến bạn thấy trống rỗng. Và nếu bạn đang nghe đến đây, có lẽ bạn cũng đang tự hỏi chính mình điều gì đó. Nếu bạn thấy mình trong câu chuyện này, đừng quên nhấn like, chia sẻ để nhiều người phụ nữ khác cũng hiểu rằng họ không hề khác thường, họ chỉ đang trưởng thành theo cách rất riêng của mình. Và hãy theo dõi kênh để cùng nhau khám phá thêm những góc nhìn chân thật, sâu sắc về hôn nhân, cảm xúc và cuộc sống, bởi đôi khi, chỉ cần hiểu đúng một điều nhỏ thôi, bạn có thể thay đổi cả cách mình yêu và được yêu trong phần còn lại của cuộc đời.